3 tầng của mệnh. Trích xoay của thiên nhân tâm. Trong dòng chảy của trời đất, con người không phải một điểm rời rạc mà là một mắt xích trong chu kỳ lớn của vũ trụ. Cổ nhân trong kinh dịch nhìn đời như những quẻ biến, không quẻ nào đứng yên, còn đạo đức kinh nhắc rằng đạo pháp tự nhiên, mọi sự đều vận hành theo quy luật của nó. Hiểu mệnh, vì thế không phải để than trách mà để hòa vào nhịp xoay ấy. Mệnh có 3 tầng: thiên mệnh, nhân mệnh và tâm mệnh. 3 tầng ấy không tách rời mà như 3 vòng tròn đồng tâm, càng vào sâu càng gần bản thể. Thiên mệnh là tầng gốc rễ. Đó là nơi ta sinh ra, gia đình ta thuộc về, thời đại ta hít thở, căn cơ âm dương ngũ hành ta mang theo. Không ai chọn được cha mẹ, cũng không ai tự quyết định thời đại mình xuất hiện. Có người sinh vào lúc thịnh, có người mở mắt giữa cơn biến động, có người được trao sẵn đất màu, có người phải gieo hạt trên đá sỏi. Đó là đề bài của trời. Con người không sửa được đề, nhưng có thể chọn cách làm bài. Kẻ kẹt ở tầng thiên mệnh thường nói: tại số, tại nghèo, tại không gặp thời. Họ dùng cả đời để oán trời mà quên rằng trời đất chưa từng hứa ban cho ai sự công bằng tuyệt đối. Trong chu kỳ âm dương, thịnh suy vốn luân phiên, sinh vào lúc thuận hay nghịch chỉ là vị trí khởi đầu của một đường xoắn ốc. Người hiểu đạo biết rằng xuất phát điểm không phải bản án, mà là nền tảng của một hành trình riêng. Khi thôi oán trách, ta đã bước một bước ra khỏi bóng tối của thiên mệnh. Nhưng rời khỏi không có nghĩa là phủ nhận. Chấp nhận thiên mệnh là nhìn thẳng vào hoàn cảnh mà không tự ti cũng không tự mãn. Như quẻ càn khởi từ trời, quẻ khôn thuận theo đất, mỗi quẻ có đức của nó. Có người mạnh mẽ như càn, có người bền bỉ như khôn. Vấn đề không phải đổi bản chất mà là phát huy đúng vị trí. Nếu cứ mong mình sinh ra ở nơi khác, ta sẽ bỏ lỡ hạt giống đang nằm trong tay. Thiên mệnh là nợ gốc của đời người, nợ về điều kiện, nợ về bài học, nợ về những giới hạn ban đầu. Trả nợ ấy không bằng oán trách mà bằng sự tỉnh thức và nỗ lực bền bỉ. Khi con người ngừng than thân và bắt đầu hành động, họ bước sang tầng nhân mệnh. Nhân mệnh là cách ta học, cách ta làm, cách ta chọn nghề, cách ta xây dựng và giữ gìn các mối quan hệ. Ở tầng này, quy luật nhân quả hiện rõ. Chăm thì khá, lười thì khổ, khéo thì tiến, sai thì trả giá. Nhân mệnh là nơi ý chí và lựa chọn phát huy sức mạnh. Nhiều người nhờ kiên trì mà đổi đời, nhờ kỷ luật mà vượt qua nghèo khó. Nhưng nhân mệnh cũng có trần. Có người cố gắng cả đời vẫn cảm thấy bị chặn lại ở một ngưỡng vô hình. Họ làm đúng việc, đi đúng hướng, nhưng càng đi càng mệt. Vì sao? Vì họ mới vận hành ở tầng hành vi mà chưa chạm đến tầng tâm. Nhân mệnh giống như chèo thuyền trên sông. Kỹ năng chèo, sức mạnh cánh tay, kinh nghiệm nhìn dòng chảy, tất cả đều quan trọng. Nhưng nếu tâm đầy nóng vội, thuyền sẽ chao đảo. Nếu tâm đầy tham vọng mù quáng, ta dễ lao vào xoáy nước mà không hay. Ở tầng nhân mệnh, con người học cách chịu trách nhiệm cho lựa chọn của mình. Đây là giai đoạn trả nợ gốc bằng lao động, bằng kiên trì, bằng việc ở lại đủ lâu với một con đường để dễ kịp cắm sâu. Nhưng nếu chỉ dừng ở đây, thành công dễ trở thành gánh nặng. Có tiền mà bất an, có danh mà mệt mỏi, có vị trí mà cô độc. Đó là dấu hiệu tâm chưa đủ lực để nâng đỡ vận. Tầng thứ 3 là tâm mệnh, nơi quyết định vận dài hạn của đời người. Tâm mệnh không phải suy nghĩ tích cực hời hợt, cũng không phải tự thôi miên bằng những lời động viên rỗng. Tâm mệnh là cách ta phản ứng trước biến cố, cách ta đối đãi với người khác khi mình ở trên cao hay dưới thấp, cách ta dùng tiền bạc, quyền lực và cơ hội. Tâm mệnh là khả năng giữ được chính mình khi có và khi mất. Người sống ở tầng này ít oán, ít so, ít tham cái không thuộc về mình. Họ hiểu rằng mọi thứ đến rồi đi như thủy triều, nên không bám chặt vào điều phù du. Họ không cần vội vàng đổi mệnh, vì mệnh tự xoay quanh họ. Khi tâm an, cảnh tự chuyển. Khi tâm chính, vận tự chỉnh. Trong quy luật âm dương, tâm là trục xoay. Nếu tâm nghiêng, mọi sự lệch theo. Nếu tâm tĩnh, biến động bên ngoài chỉ là sóng nổi. Người đạt tâm mệnh không phải chưa từng khổ, mà là đã đi qua khổ đau mà không đánh mất sự trong sáng. Họ học cách không phản ứng ngay khi bị xúc phạm, học cách không vì tiền mà đánh đổi nhân cách, không vì sợ hãi mà bỏ rơi trực giác. Họ biết lúc dừng để không vượt quá giới hạn, biết lúc tiến để không bỏ lỡ cơ duyên, biết lúc buông để không bị trói buộc bởi chấp niệm. Đây là giai đoạn giữ mệnh. Giữ không phải nắm chặt, mà là giữ cho tâm không lệch khỏi trục đạo. Thiên mệnh quyết định ta bắt đầu ở đâu. Nhân mệnh quyết định ta đi được bao xa, nhưng tâm mệnh quyết định ta giữ được gì đến cuối đời. Có người xuất phát thấp nhưng kết thúc bình an,
Có người khởi đầu rực rỡ nhưng kết thúc trong hoang mang. Sự khác biệt không nằm ở đề bài mà ở cách họ chuyển hóa tâm mình qua từng biến cố. Trong chu kỳ lớn của vũ trụ, thịnh suy chỉ là giai đoạn. Điều còn lại sau mọi biến thiên là phẩm chất nội tâm. Người đổi mệnh thật sự không phải người chống lại trời. Họ không gào thét đòi hỏi vũ trụ phải ưu ái mình hơn kẻ khác. Họ an với cách được sinh ra, nghiêm với cách mình sống và sáng trong với từng lựa chọn. An giúp họ không oán, nghiêm giúp họ không buông thả, sáng giúp họ không lạc đường. Khi hội đủ ba điều ấy, mệnh không còn là xiềng xích mà trở thành dòng chảy nâng đỡ. Nếu một ngày bạn nhận ra mình bớt oán hơn trước, bớt so sánh với người khác, chọn lựa kỹ càng hơn thay vì phản ứng vội vàng, có thể bạn đang âm thầm bước sang tầng mệnh cao hơn. Sự chuyển tầng ấy không ồn ào, không có pháo hoa hay tiếng vỗ tay. Nó diễn ra lặng lẽ như hạt giống nảy mầm dưới đất tối. Nhưng chính sự lặng lẽ ấy mới bền lâu. Khi tâm đã đổi, vận sẽ đổi theo, như bánh xe lớn của trời đất xoay quanh một trục mới. Hiểu ba tầng của mệnh không để phân chia hơn thua, mà để tự hỏi, ta đang sống ở tầng nào? Nếu còn oán trách, hãy học cách chấp nhận. Nếu còn mệt mỏi vì tranh đua, hãy quay về rèn tâm. Khi tâm đủ rộng, mọi tầng mệnh hòa làm một. Khi ấy, con người không còn bị mệnh dẫn đi, mà bước đi cùng mệnh, giữa chu kỳ vô tận của trời đất, nhẹ mà sâu, tĩnh mà sáng.